Chị nói em hôm nay chị đau bên vai nào? Vai trái. Vai trái phải không? Rồi bây giờ chị bắt đầu chị từ từ chị co hai tay lại, đúng không? Đi lên, khi nào đau thì ngưng nhá. Đau chưa? Rồi. Rồi đau rồi đó. Đau rồi phải không? Dạ. Rồi tay không đau, tay không đau giơ thẳng lên. Đúng không? Dạ. Cái đó tới đó thôi không? Rồi bỏ xuống. Rồi, đi phía sau. Đau chưa? Rồi ngưng, tay kia hết ra luôn. Rồi, trả lại. Rồi, để thẳng lắm. Rồi hai tay dưới đây. Đau thì ngưng. Tới đó thôi, còn kia hết ra luôn. Đúng không? Tới đây hết phải không? Rồi, bỏ xuống. Rồi từ đây, đi ra. Đau phải không? Dạ. Tay kia làm hết ra luôn. Tay đó tới đó thôi. Dạ. Đúng không? Rồi, bỏ xuống. Rồi bắt đầu dơ lên. Tới đó đau thì ngưng thôi à. Rồi. Chỉ có cái đó là tới đây thôi à. Dạ. Rồi, bỏ xuống. Rồi, bắt đầu chị ngồi thẳng ra. Cúi đầu xuống. Cúi hết ra luôn nha. Rồi ngó lên. Ngó lên trần nhà, ngó hết ra luôn. Rồi ngó thẳng. Quay bên phải. Cái vai để thẳng nè, cái vai để thẳng nè, cái vai hơi quay nè. Rồi, tới đâu thôi, quay tới đâu hay tới đó, đừng có cố rồi cái quay vai chị quay theo rồi. Ngó bên hướng này. Tới đó thôi hả chị hả? Dạ. Rồi, trở lại, ngó thẳng. Rồi nghiêng. Cái vai thả lỏng ra, đừng có nào. Bên đây. Tới đó thôi hả chị? Dạ. Bên đó không có được thi ấy ha. Bên này về hồi xưa mổ cancer bác sĩ. Thành ra nó tới đó thôi, nó Dạ. không tới nữa. Dạ. Bây giờ ngó thẳng ngoài nha, ngó thẳng. Rồi nghiêng lại. Tới đâu hay tới đó. Đau thì ngưng, ngó lên. Bên đây. Ngó thẳng hết. Rồi, bên đây. Trở lại. Làm lại. Rồi, ngó thẳng nha. Ngó em. Đúng rồi đó. Rồi, trở lại. Cái vai chị đau chứ thật ra là đầu gối chị cũng chệch dữ lắm. Này chị bị khớp gối đấy. Đau gì? Bên này ít đau, bên này đau hơn. Em bấm gì đâu? Đau. Hôm qua đi chùa mới ngồi không có chịu nổi, phải lên ghế ngồi. Phải không? Dạ. Buổi Chủ nhật. Lúc trước thì đi không sao. Được chứ. Có đau rồi. Giờ như toàn thân nó rơ hết. Bây giờ chị không được ngồi sofa, em không ngồi sofa là đã lâu rồi. Ủa sao vậy bác sĩ? Ngồi sofa đã dẻo hết trơn. Hồi đó giờ còn ngồi sofa đúng không? Dạ, ngồi. Còn ngồi đúng không? Dạ. Bỏ sofa đi. Châm đụng này chút nhé. Không sao. Tay đau chút. Tay trái chị bỏ lên lưng. Tay trái là tay này không? Tay đây. Ôi tay tay phải chị bỏ lên lưng này. Chật hướng này luôn chứ mà nó chưa có đau chị hả? Đầu chưa, nó đầu cái sống lưng á bác sĩ. Hồi nãy nằm với con nhỏ cháu ngoại ngủ đó. Trời tự nhiên nó lật qua cái nó đau kinh hồn luôn. Rồi tay phải chị bỏ lên lưng tay này. Nó sao kỳ vậy, sống lưng bữa nay.
nó đâu tê mà nó giật luôn á. Rồi bỏ tay phải xuống, tay trái bỏ xuống tay trái không được nghe. Không được ha, tay đó thôi ha. Rồi, hai tay mở lưng cũng không được luôn phải không? Rồi giờ bỏ nó. Cái tay phải trái này bỏ rồi. Chỉ đau vai trái, Dạ. cánh tay trái, thành ra cánh tay này không bỏ lên lưng được, thành ra không có thể kiểm tra cột sống dưới của chị được, thành ra bây giờ phải lên trên đây trở lại, lên trên cái cổ và upper, phải lên trên phần trên cái cổ, bả vai trái và bả vai phải. Mình sẽ bỏ cái khoảng cái lưng dưới này của chị, tại vì cái tay này của chị không sử dụng được. Chị quay cái đầu của chị qua bên phải, rồi thả vai xuống chị, thả lỏng nóng xuống vậy. Rồi thả lỏng nha, đừng gồng nha, cái đầu này đó, thả lỏng. Cái bả vai này nó mất tiêu luôn, nó bị dẻo quá. Đau gì? Dạ có. Đau ha. Rồi chị ép cái cùi chỏ bên tay phải nè, ép vô người, bên tay phải ép trước nha. Mấy chỗ khác thả lỏng nha. Rồi, xong bây giờ cùi chỏ bên tay trái chị ép cho người, cùi chỏ. Rồi, giờ chị ngó xuống đi chị. Thả ra làm khỏi đau. Thả ra nha. Em bấm mạnh chút nha. Quay mặt bên tay trái nha mẹ. Em quay tay phải quay mặt giống hồi nãy. Rồi thả da xuống nè. Relax nè, thả nè. Đúng không? Rút hai da lên cổ nè. Rồi thả xuống. Rút hai da lên cổ cho em lại nè. Rồi thả xuống. Rồi ngó đầu xuống. Thả lỏng. Chưa gà không? Quay như lại em nè. Rồi thả lỏng nè. Mình rút hai da lên cổ lại nè. Rồi bỏ xuống. Rút hai da lên cổ xong chị xoay vòng tròn ở vai chị ra sau. Hai cái luôn làm rút hai bên luôn nha. Rút rồi. Rồi xoay rồi đúng rồi đó. Rồi nằm yên. Cái này em nghĩ chị chặt chắn luôn á. Rồi chị ngó xuống chị nằm chị quay đầu xuống luôn. Thả lỏng nha. Cái xương sườn số 1 chị bị chặt cái này đâu.
để làm lại thả không, làm lại rút lên, quay vòng tròn, ngó xuống. Chị quay đầu lại ngó xuống nè. Đặt cái này đúng không? Giờ quay cái đầu này. Đây nha, thả lỏng. Mỗi lần quay nó chỉ thả lỏng, đầu quay cái ngược lại. Rồi ngó xuống. Rồi ngó lên, rồi thả xuống. Đau gì? Đau không? Chị bị bên cổ luôn á. Tại mình cái đau dai để lâu quá đó. Rồi cúi xuống nhìn xuống ngực nha chị. Cúi xuống nhìn xuống ngực, cúi xuống. Rồi thả lại. Rồi ép mặt xuống giường, ép xuống. Rồi ép xuống cái mặt thôi ha. Rồi thả lại. Check thử. Cái dây này là dây lên thẳng lên luôn. Chợt em bấm mình một chút nha. Thả lỏng. Rồi tay này quay xuống. Giữ nguyên. Đau nha. Dạ đau lắm. Đau lắm hả? Dạ. Em phải làm mạnh nó tại chị là chronic. Đầu thấu luôn. Thấu luôn ha, giữ nguyên chị. Nó chợt lại. Thì giữ nguyên này cho em, giữ nguyên cái món ốc này, món này lên nè. Đó, giữ như vậy. Ok. Giữ nguyên này nè. Rồi nắm tay lại. Rồi thả ra. Chỗ này thì chị cầu. Đau muốn khóc. Bữa nay chật lại đó chị ha. Dạ. Nó lỏng chị gồng chị đang ha, bớt gồng nó đỡ đau. Hi, is that right? Hi, this is Alba from the chiropractic. Nó lỏng, Hi, how are you doing? nó lỏng cho nó luôn. Oh, good. Just to confirm your appointment for tomorrow at 9 o'clock? Okay, perfect. See you tomorrow. Thank you. Bye-bye. Seven at 11 o'clock.
Perfect. Thank you very much. You have a good day, bye. Hết ga luôn. Đúng rồi, xuống. Rồi phía sau, hết ga luôn. Rồi trở lại. Ngồi thẳng nha chị nha. Giơ hai tay lên. Nhẹ hơn chị hả? Rồi. Xuống rồi chị ngồi im ha. Chị cúi đầu xuống. Rồi. Xong chị ngó lên. Ngó hết ga luôn. Khi này đau hết ngừng ha. Rồi ngó thẳng. Rồi ngó thẳng ngó em nè. Rồi quay bên bên phải, bên nào cũng được. Quay hết ga luôn. Rồi quay bên trái. Hồi nãy bên trái của chị hơi ngắn lắm đúng không? Rồi giờ thấy đỡ ra ha. Rồi làm lại ngó thẳng nè. Nghiêng. Đúng rồi. Rồi nghiêng bên đây. Ngó em. Cái vai thẳng nha, cái vai thẳng nè. Cái vai thẳng rồi nghiêng.